Nga thẳng tay tung đòn bạo nắn gân Ukraine. Trái tim Kiev cùng nhiều khu vực khác lại bị bóp nghẹt. Ukraine oan mình chống trả, tự tin tuyên bố hạ gục hàng loạt tên lửa hành trình và UAV đối phương. Đáng chú ý, một cơ sở quân sự của Ukraine bị tấn công, lửa cháy ngùn ngụt. Đất nước thấm đòn đau, Tổng thống Ukraine cam kết chấm dứt các cuộc tấn công của Nga. Trong khi đó, khí tài xứ Bạch Dương vẫn tung đòn hung tàn khắp mặt trận. Cùng xem hỏa thần Nga thổi bay công sự Ukraine chỉ với một phát đạn. Hệ thống tên lửa 4 ngón tay thần chết, Buck tác chiến dũng mãnh. Diễn biến khác đáng chú ý, ông Lukashenko chiêu dụ nước nào gia nhập nhà nước Liên minh Nga-Belarus sẽ được vũ khí hạt nhân. Mỹ, Nhật, Philippines lần đầu tập trận chung trên biển. Triều Tiên dự kiến thảo luận về việc phóng vệ tinh tại cuộc họp của Đảng Lao động. Lưỡng đảng Hoa Kỳ nỗ lực thông qua dự luật nâng trần nợ công. Tổng thống Serbia cảnh báo căng thẳng ở Kosovo có thể bùng phát thành xung đột nghiêm trọng. Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đến với chương trình bản tin quốc tế. Thưa quý vị, hôm 29 tháng 5, ngày đầu tuần mới, Nga đã khiến thủ đô Kiev rung chuyển với đòn không kích ồ ạt như vũ bão, tiếp tục duy trì cú đấm thép răn đe cực mạnh trước thêm phản công của đối phương. Đối phó với đòn giáng mới, Tham mưu trưởng lực lượng vũ trang Ukraine tuyên bố hệ thống phòng không của nước này đã thành công phá hủy 67 trong số 75 mục tiêu trên không mà Moscow đã phóng ra trong đêm. Tình hình sụp sôi cực độ. CNN cập nhật, Tham mưu trưởng lực lượng vũ trang Ukraine Valery Zaluzhny nói rằng 37 tên lửa hành trình, 29 UAV cảm thở Shahed và một phương tiện bay không người lái trinh sát của Nga đã bị phía Kiev bắn hạ. Chia sẻ trên Telegram, ông nhấn mạnh, Nga đã tấn công xuyên đêm vào các cơ sở quân sự và hạ tầng quan trọng của chúng tôi bằng tên lửa hành trình và phương tiện bay tấn công không người lái. Cụ thể, Moscow bắn ra 40 tên lửa hành trình phóng từ trên không KH-101, KH-555, từ 9 máy bay chiến lược Tu-95MS theo hướng biển Caspi. Còn từ hướng Bắc và Nam, kẻ thù tấn công bằng UAV Shahed 136, 131 do Iran sản xuất. Có tổng cộng 35 cuộc công phá bằng phương tiện bay không người lái. Trước đó, chính quyền quân sự Kiev ước tính hệ thống phòng không đã bắn hạ 40 mục tiêu trên không của Nga. Lãnh đạo lực lượng cảnh sát Kiev nói hầu hết mục tiêu đã bị phá hủy. Tuy nhiên, ông lưu ý một số tòa nhà bị hư hại. Sau cuộc tấn công, nhiều khu chung cư và cơ sở hạ tầng dân sự ở nhiều quận trong khu vực đã bị hư hại. Rất may không ai thiệt mạng hoặc bị thương, ông Nebitov cho biết thêm. Cuộc tấn công trên diễn ra một ngày sau khi bầy đàn UAV của Nga ồ ạt nhắm thẳng vào Kiev, đánh dấu cuộc tấn công lớn nhất nhắm vào trái tim Ukraine kể từ khi xung đột bắt đầu. Bên cạnh đó, Nga đã tấn công hàng loạt kho chứa bao gồm một cơ sở quân sự vùng Khmelnytsky thuộc phía tây Ukraine xuyên đêm. Giới chức địa phương của Kiev cho biết hôm 29 tháng 5. Chính quyền quân sự của Ukraine tại Khmelnytsky cho biết, đêm qua quân đội Nga đã tấn công các mục tiêu trong khu vực. Một trong số đó là cơ sở quân sự. 5 phương tiện trên không đã ngừng hoạt động. CNN hôm 29 tháng 5 bình luận, Ukraine rất hiếm khi công khai thừa nhận những cuộc tấn công vào cơ sở quân sự như vậy. Chính quyền quân sự vùng Khmelnytsky cũng chia sẻ trên Telegram rằng hiện tại giới chức đang khoanh vùng đám cháy tại các kho chứa nhiên liệu và dầu nhờn cũng như các khu lưu trữ tài sản quân sự. Bước đầu các đường bay đang được sửa chữa. Bên cạnh đó, sau cuộc tấn công của Nga vào vùng Khmelnytsky vào ngày 29 tháng 5, mạng lưới phân phối điện tại một số khu vực đã bị hư hại một phần, trong khi 3 khu vực dân cư bị mất điện hoàn toàn. Trong bài phát biểu hàng ngày vừa qua, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã cảm ơn lực lượng phòng không, lực lượng phòng vệ mặt đất, nhóm lính cơ động và lính tên lửa phòng không. Đồng thời, ông cam kết sẽ chấm dứt các cuộc tấn công bóp nghẹt đất nước của Nga. Trang tin Independent cho biết hôm 29 tháng 5. Trong bài phát biểu vừa qua, Tổng thống Zelensky nhấn mạnh,
Xuyên suốt lịch sử, Kiev đã nếm trải nhiều động thái thiếu nhân đạo từ những kẻ chiếm đóng. Dù vậy, thủ đô của chúng tôi vẫn tồn tại, bất chấp bao nhiêu khó khăn. Nhà lãnh đạo nói thêm, thủ đô cũng như tất cả thành phố của chúng ta và toàn bộ đất nước sẽ đặt dấu chấm hết cho sự chuyên quyền của Nga. Đó chính là điều dẫn tới chế độ nô lệ, gây đau khổ cho nhiều dân tộc trong thời gian dài. Ông Zelensky nhấn mạnh, không chỉ UAV Shahed mà nhiều phương tiện được dùng trong các hành động cực đoan khác mà Nga đang lùng sục khắp thế giới đều sẽ không thể cứu họ, bởi vì sức mạnh đang trào dâng trong mỗi người dân, mỗi thành phố. Khi xem thường những điều quan trọng đó, Nga rồi sẽ phải hứng chịu những thất bại mà thôi. Hiện, Nga chưa đưa ra bình luận về thông điệp của Tổng thống Zelensky. Trong khi đó, như chúng tôi đã đưa tin, TOS 1A được mệnh danh là hỏa thần nhiệt áp của Nga tiếp tục thiêu đốt các mặt trận. Sky News bình luận, đây thực sự là khí tài hiệu quả trong chiến tranh đô thị. Chúng có thể nhanh chóng quét sạch các vị trí và công sự của kẻ thù. Hệ thống này được gắn trên khung gầm bánh xích nên có thể dễ dàng di chuyển ở mọi địa hình và bắt kịp các đơn vị cơ giới. Sức mạnh của khí tài uy lực này như thế nào? Mời quý vị cùng theo dõi những hình ảnh sau đây. Sputnik hôm 29 tháng 5 cho biết, Bộ Quốc phòng Nga đã công bố một video ghi lại cảnh pháo phản lực nhiệt áp TOS-1A Sosep-Pyok tiêu diệt một thành trì của quân Ukraine trong cuộc tấn công vào khu vực Svatovo ở Donbass chỉ bằng một quả đạn nhiệt áp. Đầu đạn cũng giải phóng một đám mây khí dễ cháy, sau đó chúng đốt cháy và tạo ra quả cầu lửa khổng lồ có thể thiêu rụi mọi thứ trong tầm hoạt động, cũng như rút cạn oxy trong bán kính tiêu diệt, từ đó gây thiệt hại nghiêm trọng cho các sinh vật sống. Sputnik bình luận, TOS-1A trở thành vũ khí lý tưởng để tiêu diệt bong ke, các vị trí kiên cố và đường hầm dưới lòng đất của đối phương. Bên cạnh hỏa thần đáng gờm nói trên, hệ thống tên lửa phòng không Buk của Nga cũng được cho là đang khuynh đảo chiến trường Đông Âu. Buk M2 là phiên bản hiện đại hóa của hệ thống tên lửa Buk, được Liên Xô thiết kế cho mục đích phòng không. Từ lâu, những dòng tên lửa thuộc gia đình Buk được xem là một mối đe dọa cho bất kỳ loại máy bay chiến đấu nào. Đến nỗi phi công Israel còn đặt cho nó biệt danh 4 ngón tay thần chết. Buk M2 được biết đến với hiệu quả chiến đấu vượt trội khi nó có thể đánh chặn nhiều loại mục tiêu, bao gồm máy bay chiến đấu, trực thăng, tên lửa hành trình và máy bay không người lái UAV. Mới đây, trong quá trình làm nhiệm vụ chiến đấu, một tổ hợp Buk M2 của quân khu trung tâm Nga đã phát hiện và theo dõi một mục tiêu đang hướng về phía các cơ sở được bảo vệ. Ngay lập tức, kíp chiến đấu đã khóa mục tiêu và sau đó phóng đi 2 tên lửa, đánh trúng mục tiêu của đối phương ở khoảng cách an toàn. Theo thông tin được phía Nga công bố cho đến nay, các hệ thống phòng không của Nga đã đánh chặn ít nhất 40 khí tài của Ukraine, bao gồm UAV Bayraktar và các quả đạn HIMARS. Trong khi Nga tự hào các vũ khí của mình đang hoạt động hiệu quả trên chiến trường, về phía Ukraine, chuyên gia lại tỏ ra hoài nghi về tính hiệu quả của các khí tài phương Tây mà Kiev được viện trợ. Tại sao lại như vậy? Sputnik hôm 29 tháng 5 cho biết, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Oleksiy Reznikov nói rằng, nhờ nguồn viện trợ từ Pháp và Đan Mạch, Kiev hiện đã có tổ đội pháo Kaser lớn thứ 2 thế giới. Tuy nhiên, liệu hệ thống pháo này có thực sự hiệu quả ở mặt trận Ukraine hay không? Nhà hoạt động người Pháp Xavier Moreau chia sẻ với Sputnik rằng, các đơn vị pháo tự hành Kaser đã được chuyển giao cho Ukraine sẽ không thích hợp với cuộc xung đột vì chúng dễ bị hư hỏng và không thể sửa chữa trong thời gian ngắn. Theo ông Moreau, một người tốt nghiệp học viện quân sự và từng phục vụ trong trung đoàn đổ bộ hàng không của Pháp, các phương tiện tự hành cung cấp cho Ukraine không được bọc thép và chúng chủ yếu được sử dụng ở châu Phi, nơi nguy cơ bị trả đũa bởi hỏa lực rất thấp. Kaser có tầm bắn xa 40 km với loại đạn thông thường. Tuy nhiên, ông Moreau lưu ý rằng Paris chỉ gửi pháo chứ không gửi đạn cho Kiev vì chúng rất đắt đỏ. Hiện tại, Pháp cũng phải mua đạn từ Đức cho hệ thống Kaser của mình chứ không tự sản xuất. Vị chuyên gia lưu ý thêm, Kaser không nên được triển khai ở những mặt trận như Donbass do chúng dễ bị hư hỏng.
Trong trường hợp hư hỏng, việc sửa chữa sẽ rất phức tạp, nếu không muốn nói là không thể và phải thay thế bằng một khẩu pháo mới. Caesar là hệ thống pháo tự hành của Pháp, được đưa vào trang bị từ đầu những năm 2000. Hệ thống này được đặt trên khung gầm xe tải quân sự 6x6 và có khả năng bắn nhiều loại đạn khác nhau. CNN ngày 29 tháng 5 dẫn lời Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko tuyên bố rằng nước nào sẵn sàng gia nhập nhà nước Liên minh Nga và Belarus đều được cấp vũ khí hạt nhân. Tuyên bố đưa ra chỉ vài ngày sau khi nhà lãnh đạo xác nhận Moscow đang chuyển giao một số vũ khí hạt nhân chiến thuật đến Minsk. Tổng thống Lukashenko đưa ra bình luận trên trong một cuộc phỏng vấn trên kênh Russia 1 vào ngày 28 tháng 5. Sẽ không thành vấn đề nếu Kazakhstan và các nước khác có quan hệ thân thiết với Nga như chúng tôi. Đơn giản lắm, chỉ cần tham gia nhà nước liên minh Belarus và Nga, mọi người sẽ được nhận vũ khí hạt nhân, Tổng thống Lukashenko chia sẻ. Hiệp ước thành lập nhà nước liên minh giữa Nga và Belarus được ký vào năm 1999. Thỏa thuận kêu gọi hai bên hợp tác trong nhiều lĩnh vực như kinh tế, thông tin, công nghệ, nông nghiệp và an ninh biên giới. Theo CNN, không rõ liệu liên minh có thể mở rộng đến mức nào. Tổng thống Lukashenko cũng chưa đưa ra chi tiết cụ thể hơn. Tuy nhiên, bình luận trên có thể làm gia tăng lo ngại khi các hành động phổ biến vũ khí hạt nhân toàn cầu đang lan rộng, trong khi Moscow nhiều lần cảnh báo thế giới bằng kho vũ khí nguyên tử của mình. Ngày 25 tháng 5, nhà lãnh đạo Belarus thông báo việc chuyển giao vũ khí hạt nhân chiến thuật từ Nga đã bắt đầu sau một thỏa thuận được ký kết bởi Moscow và Minsk. Ông cũng hứa hẹn sẽ đảm bảo an toàn cho những vũ khí đó. Quan hệ giữa Nga và Đức rạn nứt kể từ khi Nga tiến hành chiến dịch đặc biệt ở nước láng giềng vào năm ngoái. Mới đây, NHK ngày 29 tháng 5 đưa tin hàng trăm nhân viên của các tổ chức nhà nước Đức sẽ phải rời Nga theo yêu cầu của Moscow. Các công dân Đức là công chức, nhà ngoại giao và quan chức của các tổ chức trao đổi văn hóa cũng nằm trong số đó. Thông tin được đưa trên tờ báo hàng đầu của Đức Süddeutsche Zeitung đăng tải ngày 27 tháng 5. Trong cuộc phỏng vấn với đài NHK ngày 28 tháng 5, Bộ Ngoại giao Đức từ chối bình luận về số lượng nhân viên sẽ rời khỏi Nga. Theo một quan chức của bộ máy, Moscow đã đặt ra giới hạn về số lượng nhân viên trong các tổ chức của Đức tại Nga. Từ đầu tháng 6 năm 2023, tất cả các lĩnh vực có sự hiện diện của Đức ở Nga đều phải cắt giảm lớn. Bộ Ngoại giao Đức đã chỉ trích động thái này là vô lý và đơn phương. Trước đó vào tháng 4, Đức đã trục xuất các nhà ngoại giao Nga với lý do cắt giảm sự hiện diện của các cơ quan tình báo ở nước này. Đức từ lâu đã nhập khẩu khí đốt và năng lượng khác từ Nga, đồng thời cũng coi trọng quan hệ với nước này. Tuy nhiên, kể từ sau cuộc xung đột ở Ukraine, Berlin đã tăng cường áp lực lên Moscow. Theo giới quan sát, việc trục xuất các nhà ngoại giao theo kiểu ăn miếng trả miếng như thế này sẽ làm xấu đi quan hệ song phương. Chuyển sang tình hình ở khu vực châu Á, hôm 29 tháng 5, Nikkei Asia đưa tin lực lượng bảo vệ bờ biển của 3 nước Mỹ, Nhật Bản và Philippines sẽ tổ chức cuộc tập trận hàng hải lần đầu tiên, dự kiến diễn ra vào cuối tuần này nhằm củng cố hợp tác an ninh trước những diễn biến căng thẳng trên Biển Đông. Theo thông tin được công bố, cuộc tập trận dự kiến diễn ra từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 7 tháng 6 ở vùng biển ngoài khơi bán đảo Bataan, trên đảo chính Luzon của Philippines. 400 binh sĩ và nhân viên hậu cần đến từ 3 nước sẽ tham gia. Chia sẻ với các phóng viên, người phát ngôn lực lượng bảo vệ bờ biển Philippines Aman Balilo cho biết, cuộc tập trận sẽ tập trung vào nội dung thực thi pháp luật trên biển cũng như triển khai các hoạt động tìm kiếm, cứu hộ được hỗ trợ bởi máy bay trực thăng. Trong một thông cáo báo chí, Manila khẳng định mục tiêu của cuộc tập trận với Liên minh Mỹ-Nhật là nhằm tăng cường khả năng tương tác thông qua các khoa mục liên lạc, diễn tập điều động, huấn luyện thực thi pháp luật hàng hải, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn. Tuy nhiên, thông cáo cũng nhấn mạnh, cuộc tập trận không liên quan tới những gì đang diễn ra ở biển Tây Philippines, một thuật ngữ được nước này sử dụng để đề cập vùng đặc quyền kinh tế 200 hải lý vốn đang có tranh chấp với Trung Quốc.
Hồi tháng 2 năm 2023, Philippines đã cáo buộc phía Trung Quốc có những hành động quấy phá trên vùng biển này khi một tàu cảnh sát biển Trung Quốc chiếu tia laser vào tàu tuần tra của Philippines. Vụ việc sau đó đã trở thành căng thẳng ngoại giao giữa hai nước. Tổng thống Ferdinand Marcos đã triệu tập đặc phái viên của Trung Quốc để trao công hàm phản đối. Hồi tháng 4 năm 2023, Manila cũng báo cáo các tàu Trung Quốc đã có những hành vi khiêu khích và nguy hiểm khi tiến hành các hoạt động tuần tra trái phép trong vùng đặc quyền kinh tế của quốc gia Đông Nam Á. Phía Trung Quốc tố ngược, Philippines cố tình khiêu khích trong vùng biển mà Bắc Kinh quản lý. Hoa Kỳ và Nhật Bản, hai đồng minh truyền thống của Philippines, tuy không phải là các bên có yêu sách trong tranh chấp lãnh thổ ở Biển Đông, nhưng hai nước bày tỏ lo ngại trước các động thái quân sự của Trung Quốc trên tuyến hàng hải quan trọng bậc nhất của thế giới, nơi có khoảng 3.000 tỷ đô la Mỹ thương mại lưu thông mỗi năm. Cả Washington và Tokyo đều đang dốc sức hỗ trợ Manila tăng cường năng lực an ninh hàng hải. Trong chuyến thăm chính thức của Tổng thống Marcos đến thủ đô Washington hồi đầu tháng 5, Mỹ đã cam kết tài trợ tàu tuần tra và máy bay cho Philippines nhằm nâng cao năng lực quốc phòng. Tokyo sau đó cũng thông báo hỗ trợ tài chính để Manila mua sắm cũng như đóng các tàu tuần tra mới và lớn hơn, đồng thời giúp lực lượng bảo vệ bờ biển Philippines thiết lập một cơ sở ở vịnh Subic hướng ra Biển Đông. Trung Quốc cho rằng các nỗ lực trên của Mỹ và đồng minh đang khiến tình hình khu vực thêm phần bất ổn. Ở Đông Á, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un có kế hoạch thảo luận về việc phóng vệ tinh tại một cuộc họp quan trọng của Đảng Lao động cầm quyền, dự kiến sẽ được tổ chức vào đầu tháng tới, NHK hôm 29 tháng 5 cho biết. NHK cho hay, Bình Nhưỡng đã thông báo cho chính phủ Nhật Bản rằng nước này sẽ phóng một vệ tinh trong khoảng thời gian từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 11 tháng 6. Tuy nhiên, các quan chức Nhật Bản nghi ngờ Bình Nhưỡng sẽ phóng một tên lửa đạn đạo dưới vỏ bọc vệ tinh nhân tạo. Cũng trong ngày 29 tháng 5, tờ Rodong Sinmun, cơ quan ngôn luận của Đảng Lao động Triều Tiên cho biết, cuộc họp toàn thể dự kiến diễn ra vào đầu tháng 6 năm 2023 sẽ tập trung thảo luận các vấn đề chính sách có ý nghĩa quan trọng với sự phát triển của cách mạng quốc gia. Ngày 16 tháng 5 vừa qua, truyền thông nhà nước Triều Tiên đưa tin ông Kim đã có chuyến thị sát vệ tinh do thám quân sự số 1 của nước này và phê duyệt các bước phát triển tiếp theo của kế hoạch liên quan đến vệ tinh này. Tuy nhiên, hiện vẫn chưa có bất kỳ thông tin nào cho biết ngày ra mắt chính thức của vệ tinh. Cũng liên quan đến Triều Tiên, ngày 29 tháng 5, Bình Nhưỡng bất ngờ có động thái tích cực với việc tổ chức đàm phán với Tokyo. Trong khi đó, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio tuyên bố mong muốn hợp tác chặt chẽ với Mỹ và Hàn Quốc về kế hoạch phóng vệ tinh của nhà lãnh đạo Kim Jong-un. Truyền thông Triều Tiên ngày 29 tháng 5 thông báo nước này sẵn sàng đàm phán với Nhật Bản nếu Tokyo có thái độ phù hợp. Cụ thể, KCNA dẫn lời Thứ trưởng Ngoại giao Triều Tiên Park Sang-jin nói rằng nếu Nhật Bản tìm cách cải thiện quan hệ thì không có lý do gì để Triều Tiên và Nhật Bản không gặp nhau. Ông đồng thời khẳng định vấn đề bắt cóc công dân Nhật Bản đã được giải quyết. Tuyên bố được đưa ra sau khi Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida bày tỏ sẵn sàng gặp nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un để giải quyết vấn đề công dân Nhật Bản bị bắt cóc vào những năm 1970 và 1980. Theo Kyodo, đây là lần đầu tiên Bình Nhưỡng thể hiện thái độ tích cực với việc tổ chức các cuộc đàm phán với Tokyo, kể từ khi Nhật Bản siết chặt các biện pháp trừng phạt đối với Triều Tiên vào năm 2016. Ông Park lưu ý thêm sẽ là tính toán sai lầm và lãng phí thời gian nếu chính phủ của ông Kishida có quan điểm về vấn đề trên giống như các chính phủ tiền nhiệm, theo KCNA. Ở diễn biến khác có liên quan, đài NHK ngày 29 tháng 5 dẫn lời Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio tuyên bố ông mong muốn hợp tác chặt chẽ với Mỹ và Hàn Quốc về kế hoạch phóng vệ tinh của Triều Tiên. Thủ tướng Kishida khẳng định dù đây là một vụ phóng vệ tinh, nhưng việc sử dụng công nghệ tên lửa đạn đạo sẽ vi phạm các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Theo nhà lãnh đạo, đây là một vấn đề nghiêm trọng liên quan đến an toàn của người dân. Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản đã ra lệnh cho lực lượng phòng vệ tiêu diệt bất kỳ tên lửa đạn đạo nào đang bay tới.
Trước đó, một quan chức lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản cho biết Triều Tiên đã thông báo nước này về kế hoạch phóng vệ tinh từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 11 tháng 6. Thưa quý vị, chính phủ New Zealand cho biết sẽ duy trì quân số nhân viên quốc phòng ở quần đảo Solomon và thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình thêm 7 tháng, ít nhất là đến ngày 31 tháng 12 năm 2023, theo yêu cầu của chính quyền địa phương. Reuters ngày 29 tháng 5 cho hay, lẽ ra 15 nhân viên thuộc lực lượng phòng vệ New Zealand sẽ rút khỏi đảo Solomon từ ngày 31 tháng 5. Sau quyết định lưu giữ lực lượng phòng vệ, Bộ trưởng Quốc phòng New Zealand Andrew Little cho biết, chúng tôi tự hào là một phần trong nỗ lực do Úc điều phối, với mục đích để cảnh sát và các tổ chức quốc phòng Thái Bình Dương có thể làm việc cùng nhau và đảm bảo an ninh trong khu vực. Được biết, quần đảo Solomon đã yêu cầu New Zealand triển khai nhân viên lực lượng phòng vệ đến đảo này vào cuối năm 2021, sau khi các cuộc biểu tình chống chính phủ của các nhân viên quốc phòng từ Fiji, Papua New Guinea và Úc. Liên quan đến tình hình gần đây, New Zealand, Úc và các đồng minh từng nêu quan ngại về việc Trung Quốc ký hiệp ước an ninh với quần đảo Solomon, gia tăng khả năng Bắc Kinh mở rộng cơ sở quân sự trong khu vực. Các nhà lãnh đạo New Zealand đã nhiều lần nhấn mạnh những thách thức an ninh tại Thái Bình Dương nên được giải quyết bởi các quốc gia trong khu vực. Động thái hỗ trợ của New Zealand với quần đảo Solomon chính là để làm nổi bật mục tiêu này. Liên quan tới nước Mỹ, NHK hôm 29 tháng 5 cho biết lưỡng đảng Hoa Kỳ đang chạy đua với thời gian, nỗ lực tìm tiếng nói chung và giải pháp để thông qua một dự luật ngăn quốc gia vỡ nợ. Theo đó, Tổng thống Joe Biden và Chủ tịch Hạ viện Kevin McCarthy đã đạt được thỏa thuận sơ bộ về nguyên tắc nâng trần nợ của quốc gia và ngăn chặn tình trạng vỡ nợ trước thời hạn ngày 5 tháng 6 tới. Theo thỏa thuận, lưỡng đảng đã đồng ý tăng trần nợ trong ngắn hạn, đồng thời hạn chế chi tiêu của chính phủ. Tuy vậy, thỏa thuận cần được thông qua bởi Quốc hội trước khi chính thức đưa vào áp dụng. Cả ông Biden và McCarthy đều bày tỏ tin tưởng rằng thỏa thuận sẽ được lưỡng viện thông qua một cách suôn sẻ. Khi được các phóng viên hỏi về triển vọng tránh thảm họa vỡ nợ vào ngày 5 tháng 6, ông chủ Nhà Trắng tự tin khẳng định mọi thứ sẽ diễn ra như kỳ vọng. Về phần mình, Chủ tịch Hạ viện McCarthy cho biết ông đã nhận được những phản ứng tích cực từ đa số đảng viên Cộng hòa và hy vọng dự luật sẽ được thông qua tại cả Hạ viện, Thượng viện. Tuy vậy, ông cũng lo lắng về việc một số đảng viên đang theo đường lối cứng rắn của cả hai đảng sẽ không đồng thuận. Ở diễn biến khác, Tổng thống Serbia Alexander Vučić mới đây đã cảnh báo rằng căng thẳng hiện nay ở Kosovo có thể bùng phát thành một cuộc xung đột nghiêm trọng. TASS đưa tin hôm 29 tháng 5. Trong cuộc phỏng vấn với kênh truyền hình Pink, ông Alexander Vučić nói, tôi nghĩ rằng những diễn biến kịch tính nhất ở Kosovo còn ở phía trước. Đó là điều mà chúng ta thậm chí không thể tưởng tượng được. Viễn cảnh xung đột nghiêm trọng hoàn toàn có thể bùng nổ vì hành động vô trách nhiệm khủng khiếp của giới lãnh đạo Kosovo. Khi tôi nói ra điều này, tôi thực sự bất an. Tôi sợ các cuộc xung đột quy mô lớn và người Serb sẽ không thể dung thứ cho điều này. Phía Kosovo sẽ không lùi bước. Lãnh đạo nước này đang muốn trở thành một kiểu lãnh đạo như Tổng thống Zelensky. Ông Vučić cũng nói rằng, gần đây ông đã nói chuyện với đại sứ của các nước châu Âu và bày tỏ lo ngại về sự leo thang căng thẳng ở Kosovo. Theo TASS, tình hình ở 4 đô thị phía bắc Kosovo đã leo thang hồi cuối tuần trước khi các nhân viên thực thi pháp luật Kosovo cố gắng chiếm giữ các tòa nhà của chính quyền địa phương, bất chấp sự phản kháng của người dân. Cảnh sát Kosovo được cho là đã sử dụng hơi cay và lựu đạn. Theo các phương tiện truyền thông đại chúng địa phương, một chiếc xe cảnh sát đã bị phóng hỏa ở thành phố Zvecan và các phương tiện bọc thép được cho là đã được triển khai tới hiện trường. Trước hành động của chính quyền Kosovo, Belgrade đã đặt quân đội trong tình trạng báo động cao và triển khai quân đến biên giới hành chính với Kosovo. Tiếp theo là các tin tức liên quan tới đời sống kinh tế xã hội. Thưa quý vị, sự phục hồi nền kinh tế chợ đêm của Nhật Bản đang gặp phải trở ngại khi lạm phát và giá cả tăng cao, khiến chi phí kinh doanh leo thang nhanh chóng.
Reuters ngày 28 tháng 5 cho hay, theo báo cáo của Bộ Nội vụ và Truyền thông Nhật Bản, chỉ số giá tiêu dùng tháng 4 tăng 3,4% so với cùng kỳ 2 năm trước. Bên cạnh đó, lạm phát cơ bản của Nhật Bản tăng tháng 13 liên tiếp và vẫn cao hơn so với mục tiêu 2% của Ngân hàng Trung ương. Theo Reuters, giá cả tăng cao đã cản trở hoạt động kinh doanh ăn uống ở Tokyo, nơi người dân có truyền thống thưởng thức đồ uống sau giờ làm việc, được gọi là nomikai, uống rượu, vòng 2, hoặc các bữa tiệc sau liên hoan, được gọi là nijikai. Một nhân viên văn phòng ở Tokyo cho biết trước đây, hầu như ngày nào anh cũng uống rượu vòng 2. Giờ đây cứ 2 tuần một lần hoặc nhiều nhất là 10 ngày một lần, anh mới lặp lại thói quen này. Theo thống kê, tần suất các bữa tiệc sau liên hoan cũng giảm 40% so với trước khi xảy ra đại dịch. Sự suy giảm này càng rõ ràng hơn đối với các dịch vụ kinh doanh ban đêm. Trước đây, khách hàng vẫn yêu thích các quán bar phục vụ đồ uống có cồn và đồ ăn nhẹ ở khu thương mại trung tâm của Tokyo, đặc biệt là vào các tối thứ Sáu. Tuy nhiên, lạm phát đã đẩy chi phí điện nước và năng lượng lên cao, khiến chi phí hoạt động của nhà hàng ngày càng trở nên đắt đỏ. Bên cạnh đó, tình trạng thiếu nhân sự cũng là một vấn đề khiến quản lý nhà hàng đau đầu. Tôi không thể tìm được ai làm việc nếu tôi đưa ra mức lương như trước. Mọi người chỉ sẵn sàng làm việc với mức lương theo giờ cao hơn ít nhất 10%. Chủ quán bar cho biết. Tình trạng giá cả tăng cao khiến số lượng người cùng nhau dùng bữa giảm đi, gây ra những lo ngại đối với hoạt động kinh doanh về đêm tại Nhật Bản. Ngoài ngành dịch vụ ăn uống, các hoạt động khác liên quan đến kinh tế về đêm cũng bị ảnh hưởng. Chẳng hạn, mức tiêu thụ bình quân đầu người tại các quán karaoke đã giảm gần 50% so với thời kỳ trước đại dịch. Reuters cho hay, nền kinh tế chợ đêm của Tokyo đang tương đối sa sút so với các thành phố quốc tế lớn khác bên ngoài Nhật Bản, khi tất cả các thành phố đang phải đối mặt với thách thức nghiêm trọng là vực dậy nền kinh tế một cách hiệu quả. Công ty nhà nước Indonesia PLN đang đầu tư vào một dự án pin mặt trời trị giá 700 triệu đô la với mục đích thay thế các nhà máy điện diesel và giảm lượng khí thải carbon. Reuters ngày 28 tháng 5 dẫn lời ông Evi Hajadi, giám đốc công ty Perusahaan Listrik Negara cho biết, tấm pin mặt trời 200 MW, dự án trị giá 700 triệu đô la là giai đoạn đầu tiên của kế hoạch dài hạn nhằm thay thế 1 GW nhà máy điện diesel. Theo dự kiến, công ty PLN sẽ lắp đặt 4,68 GW các tấm pin mặt trời từ năm 2021 đến năm 2030 để thực hiện mục tiêu Indonesia hạ lượng carbon phát thải về mức zero đến năm 2060. Reuters cho hay, theo thỏa thuận chuyển dịch năng lượng công bằng GTP, một liên minh gồm nhiều quốc gia đã cam kết tài trợ 20 tỷ đô la đầu tư công và tư để giúp Indonesia chuyển đổi sang năng lượng sạch. Người đứng đầu ban thư ký GTP của Indonesia, ông Edo Mahendra, đặt mục tiêu hoàn thiện kế hoạch chi tiết về phân bổ quỹ hỗ trợ vào tháng 8. Được biết, GTP là một cơ chế hợp tác tài chính mới với mục đích giúp một số nền kinh tế mới nổi phụ thuộc nhiều vào than đá, thực hiện quá trình chuyển sang sử dụng năng lượng sạch một cách công bằng. Ở một diễn biến khác, một số đô vật hàng đầu của Ấn Độ, trong đó có vận động viên giành huy chương Olympic Bajrang Punia và Shashi Malik đã bị cảnh sát bắt giữ khi họ leo thang các hoạt động biểu tình, yêu cầu bắt giữ một quan chức đứng đầu liên đoàn. Reuters ngày 28 tháng 5 cho hay, Shashi Malik, vận động viên giành huy chương đồng tại Thế vận hội Rio 2016, đã chia sẻ hình ảnh và video quay cảnh các đô vật bị cảnh sát lôi đi. Trả lời phỏng vấn Reuters, Malik cho biết khi các vận động viên đang di chuyển im lặng thì cảnh sát kéo lê mọi người và giam giữ một cách thô bạo. Được biết vào tháng 1 năm nay, các vận động viên đã xuống đường biểu tình, yêu cầu chính phủ có hành động đối với Chủ tịch Liên đoàn Đấu vật Ấn Độ Bribhushan Saran Singh khi người này bị cáo buộc quấy rối một số vận động viên nữ. Các cuộc biểu tình đã hạ nhiệt sau khi ông Saran Singh, một thành viên quốc hội thuộc đảng cầm quyền của Thủ tướng Narendra Modi, bị Bộ Thể thao tước bỏ mọi quyền hành chính. Tuy nhiên, các cuộc biểu tình tiếp diễn vào ngày 23 tháng 4 với yêu cầu bắt giữ ông Singh. Kể từ đó, nhiều người đã cắm trại gần tòa nhà quốc hội mới mà Thủ tướng Modi vừa khánh thành trong ngày 28 tháng 5 vừa qua. Sĩ quan cấp cao của lực lượng cảnh sát Delhi,
Ông Dependra Pathak cho biết tất cả những người cố gắng phá rào chắn đã bị chặn lại và đưa đến một nơi khác. Tiếp theo, cơ quan chức năng sẽ xác định những đối tượng vi phạm các quy định để xử lý theo đúng thủ tục tố tụng. Ở khía cạnh khác, Bộ Giao thông Hàn Quốc hôm 29 tháng 5 cho biết số hành khách di chuyển giữa Hàn Quốc, Trung Quốc chỉ đạt mức 13% so với thời kỳ trước đại dịch, xét trong giai đoạn tháng 1 đến tháng 4. Tốc độ phục hồi thấp hơn nhiều so với lộ trình đến các quốc gia châu Á khác. Korea Herald hôm 29 tháng 5 đưa tin, trong 4 tháng đầu năm nay, số hành khách thực hiện chuyến đi giữa Hàn Quốc và Trung Quốc là gần 731.000 người, giảm sâu so với con số 5,65 triệu trong cùng kỳ năm 2019, theo dữ liệu do Bộ Giao thông Hạ tầng và Đất đai Hàn Quốc công bố. Tuy nhiên, lượt khách đi lộ trình đến các nước châu Á khác lại đang trên đà phục hồi và dần trở về mức trước đại dịch COVID-19. Số hành khách di chuyển giữa Hàn Quốc và Nhật Bản đã phục hồi 71,8% so với cùng kỳ trước đại dịch. Trong khi đó, theo dữ liệu, hành khách từ giữa xứ sở kim chi đến Việt Nam, Thái Lan, Philippines và ngược lại đã lần lượt đạt tỷ lệ phục hồi là 82,8%, 82,9% và 71,4%. Số khách có chuyến đi từ Hàn Quốc đến Mongolia và Singapore lần lượt tăng trở lại ở mức 136,4% và 138% so với mức trước đại dịch. Được biết, Hàn Quốc không nằm trong số 60 quốc gia được Bắc Kinh đồng ý mở các tour du lịch theo nhóm cho người dân Trung Quốc. Cập nhật tình hình ở xứ sở sương mù, Sky News hôm 29 tháng 5 cho biết nhân viên tại cơ quan quản lý đăng ký cấp phép lái xe và phương tiện giao thông ở Anh, gọi tắt là DVLA, đã tuyên bố đình công 15 ngày trong tháng 6. Do đó, quá trình xử lý giấy phép lái xe và thông báo về thuế phí đăng ký phương tiện giao thông cũng sẽ bị gián đoạn. Thông tin được Công đoàn đại diện nhân công DVLA công bố. Thành viên tại Công đoàn PCS của Anh nói rằng các công nhân DVLA sẽ đình công từ ngày 11 tháng 6 đến ngày 25 tháng 6. Tuyên bố kế hoạch trên, một phát ngôn viên của công đoàn nói, công nhân in tài liệu cho DVLA và các văn phòng chính phủ khác sẽ đình công. Điều đó có nghĩa là thông báo nhắc nhở đóng thuế phí phương tiện giao thông sẽ không được in, khâu xử lý giấy phép lái xe sẽ tồn đọng, quá trình lưu trữ dữ liệu từ phương tiện lưu thông trên đường cũng bị ảnh hưởng. Người này nhắc lại hồi tháng 2 khi nhóm nhân công DVLA đình công, các máy in đã bị tắt. Mark Sawatker, Tổng thư ký công đoàn nói, các nhà quản lý đã và đang vật lộn. Chúng tôi không sợ việc tạo áp lực lên các bộ trưởng để được đáp ứng đòi hỏi chính đáng. Đó là tăng lương cho các công nhân, giúp họ chống chọi với khủng hoảng chi phí sinh hoạt ngất ngưởng. Hôm 29 tháng 5, cơ quan vũ trụ có người lái Trung Quốc CMSA cho biết Bắc Kinh dự kiến phóng tàu vũ trụ có người điều khiển Thần Châu 16 vào hôm nay, ngày 30 tháng 5, lúc 9 giờ 31 theo giờ Bắc Kinh, tại bãi phóng Yukon ở Tây Bắc. Trao đổi với phóng viên Lin Xin-Quang, Phó Giám đốc CMSA cho biết, chuyến đi này sẽ đưa 3 phi hành gia bay vào không gian. Theo các kế hoạch đề ra, tàu Thần Châu 16 sẽ được phóng vào lúc 9 giờ 31 theo giờ Bắc Kinh. Các thành viên phi hành đoàn bao gồm phi hành gia Ying Haipeng, Zhu Yangyu và Wei Haichao. Trong đó Ying Haipeng, người từng tham gia các sứ mệnh Thần Châu 7, Thần Châu 9 và Thần Châu 11 sẽ là chỉ huy. Đối với Yu Yangyu và Wei Haichao, đây là lần đầu tiên họ thực hiện chuyến bay vào vũ trụ, ông Lin cho biết. Ngoài ra, Phó Giám đốc CMSA cũng thông tin rằng quá trình nạp nhiên liệu cho tên lửa đẩy Trường Chinh 2F-I-16 sẽ sớm bắt đầu. Trước đó vào ngày 22 tháng 5, tàu Thần Châu 16 đặt trên đỉnh của Trường Chinh 2F-I-16 đã được vận chuyển và lắp đặt thành công tại bãi phóng. Theo thông tin được công bố, sứ mệnh Thần Châu 16 sẽ là chuyến bay có người lái đầu tiên vào không gian của Trung Quốc sau khi chương trình trạm vũ trụ của nước này bước vào giai đoạn ứng dụng và phát triển. Vào ngày 10 tháng 5 vừa qua, Bắc Kinh đã phóng tàu chở hàng Thần Châu 6 để vận chuyển trang thiết bị, vật tư và nhu yếu phẩm cho trạm vũ trụ. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.